Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong phẩm Nhân Tu Tiên, khi nhắc đến Ngân Nguyệt, chắc hẳn đạo hữu sẽ nghĩ ngay đến một khí linh ngây thơ sau khi mất trí nhớ, một vương phi khổ sở vì tâm thần phân liệt, hay một linh lung tiên tử lạnh lùng tu luyện vong tình quyết. Rốt cuộc, Ngân Nguyệt đã phải trải qua những gì, kết cục của nàng sẽ ra sao? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Có thể nói, số phận đã chẳng hề mỉm cười với Ngân Nguyệt ngay từ khi nàng sinh ra. Dù mang trong mình dòng máu cao quý của Ngao Khiếu yêu vương, một tu sĩ đại thừa lừng lẫy ở linh giới, nhưng chính ông cũng không hề hay biết về sự tồn tại của người hậu duệ này. Cha mẹ nàng có lẽ vì tu luyện thất bại mà sớm qua đời, để lại Ngân Nguyệt một mình, một tiểu lang yêu mồ côi giữa thế giới rộng lớn đầy hiểm nguy. Bằng nỗ lực phi thường, từ một con sói nhỏ cấp thấp, nàng tu luyện từng bước, chịu đựng không biết bao nhiêu khổ nạn để hóa thành hình người. Thiên phú của nàng không tồi, tu vi ngày một tiến triển. Nhưng chính tài năng ấy lại mang đến tai họa, nàng lọt vào mắt xanh của Thiên Khuê Lang Vương, kẻ đang cai trị tộc Ngân Lang. Lợi dụng lúc Ngao Khiếu bế quan, Thiên Khuê vì muốn đột phá bình cảnh đã bất chấp lời hứa, âm mưu chiếm đoạt nguyên âm của Ngân Nguyệt khi nàng chưa tiến ra hợp thể. Âm mưu không thành, nhưng hắn vẫn ngấm ngầm ra tay, khiến nguyên thần của Ngân Nguyệt bị chia làm hai, đẩy nàng vào cảnh tâm thần phân liệt suốt hơn ngàn năm. Trong lúc nguy nan, nhờ cơ duyên xảo hợp, Ngân Nguyệt đã trốn thoát được xuống nhân giới, nhưng đó lại là khởi đầu cho một kiếp nạn còn đáng sợ hơn. Xuống đến nhân giới, bi kịch tiếp tục ập đến. Thiên Khuê Lang Vương lại giở trò chênh nghịch tinh bản, khiến nàng không thể quay về linh giới. Hậu quả là nhục thân của Ngân Nguyệt bị phân hồn của Nguyên Sát Thánh Tổ cướp đoạt. Nguyên thần của nàng bị trọng thương, phải trốn vào dị bảo lang thủ Ngọc Như Ý để ẩn náu, từ đó trở thành một khí linh. Thời gian bị phong ấn dài đằng đẵng đã xóa sạch ký ức của nàng. Nàng quên mất mình là ai, quên đi thù hận, chỉ còn là một khí linh vô lo vô nghĩ, cho đến ngày chàng trai định mệnh ấy xuất hiện. Người này không ai khác ngoài Hàn Lập. Khi Hàn Lập đoạt được bảo vật, ban đầu, Ngân Nguyệt chỉ là một con sói bạc kiêu ngạo, lười biếng, thường xuyên làm khùng làm điên, thật sự là vô tri hết chỗ nói. Nhưng cuộc gặp gỡ với Tuyết Vân Hồ đã thay đổi tất cả. Nhân cơ hội, Ngân Nguyệt đã xông vào cơ thể yêu hồ, dùng thần thông thiên phú của tộc Ngân Nguyệt Lang để thôn phệ linh hồn của nó. Đây là lần đầu tiên Ngân Nguyệt chiếm được một nhục thân cho riêng mình sau bao năm lưu lạc. Để bảo toàn tính mạng và vì biết Hàn Lập không đời nào để một người biết bí mật về chiếc bình nhỏ màu xanh lục của hắn sống sót, Ngân Nguyệt đã đưa ra một quyết định sáng suốt, đó là nhận Hàn Lập làm chủ nhân, trở thành khí linh cho bộ phi kiếm Thanh Trúc Phong Vân kiếm của hắn. Cũng từ đó, một mối quan hệ đặc biệt nảy nở. Nếu Nam Cung Uyển là nóc nhà, Tử Linh là tri kỷ, thì Ngân Nguyệt chính là cô thư ký nhỏ thân cận nhất của Hàn Lập. Nàng đã thay hắn quản lý dược viên, chăm sóc vệ kim trùng, bố trí trận pháp, mọi việc đều ngăn nắp, gọn gàng. Mối quan hệ giữa cả hai không chỉ là chủ tớ mà còn là những đồng phạm ăn ý. Họ cùng nhau đi lút đồ của Thiên Lam Thánh Nữ, cùng nhau lẻn vào động phủ của An Nam Lũng Hầu trộm bảo vật. Giữa họ không có bí mật, tình cảm ấy được xây dựng trên sự tin tưởng tuyệt đối, trên những bí mật chung không thể chia sẻ với ai khác. Chính Hàn Lập đã từng xả thân cứu nàng và nói: "Ta chưa bao giờ xem cô là khí linh." Câu nói đó đã đánh cắp trái tim của nữ yêu từ nhỏ chưa từng biết đến tình yêu thương. Thời gian cứ thế trôi đi, sau này ở tại Côn Ngô Sơn, vận mệnh lại một lần nữa thử thách họ. Ngân Nguyệt cảm nhận được nhục thân và tinh hồn của mình đang bị phong ấn ở đây. Đúng lúc này, Nguyên Sát Thánh Tổ được giải thoát, ma uy kinh thiên động địa. Trong trận chiến sinh tử, chính Ngân Nguyệt đã dùng thân thể khí linh kết hợp với nghịch tinh bản để chặn lại đòn tấn công chí mạng của Nguyên Sát nhắm vào Hàn Lập. Khoảnh khắc đó, ký ức của nàng ùa về, nàng nhớ ra mình là Linh Lung, đại công chúa của tộc Ngân Lang, cháu gái của Ngao Khiếu lão tổ. Linh hồn nàng dung hợp lại, nhưng để bảo vệ bí mật của Hàn Lập, nàng đã chủ động phong ấn đi một phần ký ức về chiếc bình nhỏ. Nắm lấy thời cơ, nàng đoạt lại được bản thể bằng cách thôn phệ phân thân của Nguyên Sát. Trước khi dùng nghịch tinh bản trở về linh giới, nàng đã trao lại cho Hàn Lập những món bảo vật quý giá và dịch chuyển hắn ra khỏi Côn Ngô Sơn an toàn. Khi sắp chia xa, nàng đã nói với Hàn Lập: "Dù cho huynh có phi thăng linh giới, chúng ta cũng không có cơ hội gặp lại. Bề ngoài thì tuyệt tình, nhưng ẩn sâu bên trong là một lời hẹn ước. Hãy trở nên đủ mạnh rồi đến tìm ta." Trở lại linh giới, Ngân Nguyệt rời xa Thiên Khuê, đến tu hành bên cạnh ông nội Ngao Khiếu. Những năm tháng rèn giũa ở nhân giới đã giúp nàng thức tỉnh thất tình nguyệt thể, một thể chất cực phẩm có hy vọng tiến ra đại thừa. Thế nhưng, hình bóng Hàn Lập đã trở thành tâm ma không thể xóa bỏ, khiến nàng liên tiếp 3 lần đột phá hợp thể kỳ thất bại. Ma kiếp sắp đến, thời gian không còn nhiều, đứng trước sự bế tắc của cháu gái, Ngao Khiếu lão tổ đành đưa ra một hạ sách cuối cùng, đó là Vong Tình Quyết. Đây là một bí thuật thượng cổ, có thể giúp người tu luyện chặt đứt thất tình lục dục, khiến tâm cảnh vững như bàn thạch. Cái giá phải trả là trở thành một người vô cảm, vì khát khao sức mạnh, Ngân Nguyệt đã cắn răng lựa chọn con đường này. Rốt cuộc, nhờ Vong Tình Quyết, Ngân Nguyệt đột phá thành công. Nhưng chớ trêu thay, Ngao Khiếu sau đó mới phát hiện ra thể chất của nàng hoàn toàn không phù hợp với công pháp này. Tiếp tục tu luyện sẽ bị phản phệ, tu vi mất hết, dừng lại thì pháp lực sẽ ngưng trệ vĩnh viễn, nàng bị đẩy vào thế tiến thoái lưỡng nan. Chính vì thế, khi gặp lại Hàn Lập, Ngân Nguyệt ban đầu vô cùng kích động,
nhưng tác dụng phụ của công pháp nhanh chóng phát tác khiến nàng trở nên lạnh lùng xa cách. Sau khi hiểu rõ mọi chuyện, Hàn Lão Ma và Ngao Khiếu đã tìm ra cách hóa giải duy nhất, đó là để Ngân Nguyệt tu luyện bên cạnh Hàn Lập. Tâm ma do hắn mà có thì cũng chỉ có hắn với công pháp đặc biệt của mình mới có thể hóa giải được. Từ đó, Ngân Nguyệt trở thành người đồng hành bên cạnh Hàn Lập lâu nhất, cùng hắn du ngoạn, cùng nhau đối mặt hiểm nguy, cùng nhau tu luyện cho đến khi thành công đột phá đại thừa kỳ và tiện hắn phi thăng tiên giới. Có thể thấy, mối tình của Hàn Lập và Ngân Nguyệt vô cùng tinh tế và sâu sắc. Nó đã xuyên suốt từ nhân giới đến linh giới, trở thành một trong những câu chuyện cảm động và đặc sắc nhất trong phàm nhân tu tiên. Như vậy, trên đây là một số thông tin về Ngân Nguyệt mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment ý kiến cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!